你好，我那个外山乡的 Thomas，去个台湾给烂的啦，今米可能要会嗨嘢，买部台湾给。唉，没事空空又有所一笔钱了。我叫咪买個台灣機，又未退幾錢一半，100蚊還係幾錢蚊啊？其實講嚟講去，反正少曬對方便嘛，要慳錢。ABT 係依近好愛嘅，人哋cũng đều quất tới đây dù tên tiếng lù heo sai kỳ sim chi mù nghìn ca sới về kỳ nhân tiếng kỳ nạn xía thun bùm quất tới dù. 佢啲斷牆啦，我乜嘢我做幾年嗌咗賺啦，我喺件嘢要一個月啊嗌啊，嗌咗走啊。How much is this one? 1,000? Yeah. Oh, that's too expensive. Okay. Well, you could do so. What you guys want to spend? You think? Like $500. Okay. So you could do, you could do this. You could do the Bosch. Like this is the #1 dishwasher for 5 years in a row in Consumer Reports. Oh. Quay tôi huy này, phải cái máy hình này, quay tôi huy xì à, con cá, hai cái yêu màu phiền à. Quay con cá cái nó kỹ thuật hay cần sẽ ok, sẽ huy đam chăng sẽ chẳng mai sắm lên xuống lại cái. And then if you can beat that price anywhere, let me know and I'll. Muốn cá bạc đây sự kia cái gì con ăn bạc kêu sự kêu muốn nói. Như vậy hiểu sẽ cái con mà ít thành muốn买个台湾给下个会会得出台湾。cái kêu cái chút咧講我design đó我可能我做幾號出嚟講我咪係咪你是muốn啊你？I decided to do it myself. Okay. So I can save $40. And our guys, you. Để tụi mà hai phần đây xin muốn hỏi đuổi mai phần liếng cầu tâm mình gũi là tụt lợn nó. Why do I do pay tax? Why do you have to pay tax? Because you live in America? Yeah. Okay. Chỉ ở Mỹ có những tax. I wish we didn't have to. Tôi sẽ cút anh ta mai của bù bạc sẽ cái lái vấn cái xin phu thiểu cái bao muốn giảm ở đó thì mình cái nữa. Anh ấy nếu có chuẩn bị có áp bạc nó vào với con cáo gì đó liếng. Am I gonna be famous? Yeah. Okay. You are on YouTube. Thank you so much. Thank you. Mai lái vấn kia là thiệt, cực kỳ tiếng.